tên gọi là mô hình bữa ăn. Đúng, đôi bàn tay khéo léo của các bạn trong nhóm tớ có thể nặn ra những đồ ăn hoa quả, đủ các chất dinh dưỡng như chất bột đường, chất vitamin, chất khoáng, chất béo và chất đạm. Vào buổi sáng chúng ta có thể ăn một chiếc bánh latte, một bát bún hoặc một chiếc xúc xích. Vào buổi trưa chúng ta có thể ăn cơm hoặc bánh chưng, gà, thịt băm, hamburger, thịt bò, rau bắp cải luộc và ăn một miếng dưa hấu. Vào bữa chúng ta có thể ăn một chiếc xúc xích, uống một cốc sữa, ăn một chiếc bánh hamburger và ăn một ăn ngon. Vào bữa tối chúng ta ăn trứng xúc xích, nấm, cá, rau cải, cơm, trứng, chuối và sốt và sẽ thử một lần nữa.